những cảm xúc cho thật nhanh. Những tin nhắn gửi đi người chẳng xem, người đã biến nỗi nhớ của anh thành thói quen. Nếu biết trước tình ta chẳng đến đâu thì mình chờ bên nhau. Thật lúc anh phát tin được em đấy, mà liệu em đã bao giờ hiểu lấy cho anh ngất yêu không sắc màu. Anh phát tin được em đấy, thì trong mơ có bao giờ em thấy rằng là anh vẫn yêu như lúc đầu. Và những tin nhắn gửi đi người chẳng xem, người đã biến nỗi nhớ của anh thành thói quen. Nếu biết trước tình ta chẳng đến đâu thì mình chờ bên nhau. Anh phát tin với em đấy, mà liệu em đã bao giờ hiểu lấy cho anh ngất yêu không sắc màu. Anh phát tin với em đấy, thì trong mơ có bao giờ em thấy rằng là anh vẫn yêu như lúc đầu. Anh phát tin với em đấy, mà liệu em có bao giờ hiểu lấy cho anh ngất yêu không sắc màu. Anh phát tin với em đấy, thì trong mơ có bao giờ em thấy rằng là anh vẫn yêu như lúc đầu. Anh phát tin với em đấy, mà liệu em có bao giờ hiểu lấy cho anh ngất yêu không sắc màu. Anh phát tin với em đấy, thì trong mơ có bao giờ em thấy rằng là anh vẫn yêu như lúc đầu. Nụ cười em giờ đắn đắng cho anh đêm mang mơ màng, vợ đang yêu tương phải chăng đã lơ vân vân mấy ngàn.